Nếu nhìn từ vệ tinh, Houston không phải thành phố đẹp nhất nước Mỹ. Nó không có những bãi biển nổi tiếng như Miami, không có những tòa nhà chọc trời dày đặc như New York, cũng không sở hữu kinh đô điện ảnh Hollywood như Los Angeles. Nhưng có một điều khiến Houston trở thành một trong những thành phố quan trọng nhất hành tinh. Mỗi ngày, từ nơi đây, những quyết định ảnh hưởng đến giá dầu thế giới được đưa ra. Những ca phẫu thuật tiên tiến nhất cứu sống hàng nghìn con người. Và cũng chính tại đây, con người điều khiển các chuyến bay tiến ra ngoài không gian. Chào mừng đến Houston, thành phố lớn thứ tư nước Mỹ. Một nơi đang kết nối trái đất với cả vũ trụ. Từ góc nhìn vệ tinh, Houston nằm ở phía đông nam bang Texas, cách vịnh Mexico khoảng 80 km theo đường chim bay. Vị trí này tưởng như bình thường, nhưng lại là món quà địa lý đặc biệt. Không quá xa biển để phát triển hệ thống cạn nước sâu. Không quá gần biển để giảm rủi ro từ sóng lớn. Mạng lưới sông ngòi tự nhiên kết hợp cùng kênh tàu Houston Ship Channel đã biến nơi đây thành một trong những hệ thống cảng nhộn nhịp nhất nước Mỹ. Chính vị trí ấy đã đặt nền móng cho câu chuyện đầu tiên, câu chuyện về năng lượng. Houston thường được gọi là thủ phủ năng lượng của thế giới. Đây không phải một khẩu hiệu quảng bá. Theo nhiều thống kê ngành năng lượng, khu vực Houston tập trung hàng trăm công ty dầu khí, năng lượng và kỹ thuật, bao gồm nhiều tập đoàn hàng đầu như ExxonMobil, Chevron, ConocoPhillips, Shell USA, cùng vô số doanh nghiệp dịch vụ kỹ thuật phục vụ ngành khai thác ngoài khơi. Hàng năm, thành phố còn tổ chức Offshore Technology Conference, một trong những hội nghị công nghệ khai thác ngoài khơi lớn nhất thế giới. Những công nghệ khoan ở độ sâu hàng nghìn mét dưới đáy đại dương, những giải pháp khai thác năng lượng ngoài khơi, những xu hướng chuyển đổi sang năng lượng sạch. Tất cả đều được thảo luận tại Houston. Điều thú vị là Houston không chỉ đại diện cho dầu mỏ. Ngày nay, thành phố còn đầu tư mạnh vào hydrogen, lưu trữ carbon, điện gió ngoài khơi và nhiều công nghệ năng lượng thế hệ mới. Có thể nói, Houston đang chứng kiến quá khứ, hiện tại và tương lai của ngành năng lượng cùng tồn tại trong một thành phố. Nhưng nếu năng lượng giúp thế giới vận hành, thì Houston còn nổi tiếng bởi một lĩnh vực khác. Đó là cứu sống con người. Giữa lòng thành phố là Texas Medical Center. Đây được xem là tổ hợp y tế lớn nhất thế giới. Không phải chỉ là một bệnh viện, mà là cả một thành phố y tế. Hơn 60 cơ sở y tế, bệnh viện, trường đại học và viện nghiên cứu hoạt động trong cùng một khu vực. Mỗi năm, hàng triệu bệnh nhân từ khắp nước Mỹ và nhiều quốc gia tìm đến đây điều trị. Nơi này quy tụ hàng chục nghìn bác sĩ, nhà khoa học và nhân viên y tế. Nhiều nghiên cứu về ung thư, cấy ghép nội tạng, tim mạch, thần kinh và y học chính xác được thực hiện ngay tại đây. Nếu New York nổi tiếng về tài chính, Washington nổi tiếng về chính trị, thì Houston chính là một trong những trung tâm y học quan trọng nhất thế giới. Nhưng điều khiến Houston trở nên khác biệt vẫn chưa dừng lại. Giờ đây, chúng ta sẽ rời mặt đất, tiến vào không gian. Có lẽ trên thế giới, rất ít thành phố được gắn liền với một câu nói nổi tiếng như Houston. Houston, we have a problem. Câu nói trong sứ mệnh Apollo 13
đã khiến cái tên Houston trở thành biểu tượng toàn cầu. Ngay phía đông nam thành phố là Johnson Space Center. Đây là trung tâm điều khiển các chuyến bay có người lái của NASA. Trong chương trình Apollo, các kỹ sư tại đây theo dõi từng giây hành trình đưa con người lên mặt trăng. Chính nơi này đã điều phối các phi hành gia trong những thời khắc quan trọng nhất của lịch sử khám phá không gian. Ngày nay, Johnson Space Center vẫn là nơi huấn luyện phi hành gia. Hỗ trợ vận hành trạm không gian quốc tế, phát triển các chương trình hướng tới mặt trăng và sao Hỏa trong tương lai. Du khách đến Space Center Houston còn có thể tận mắt quan sát nhiều hiện vật lịch sử, từ tàu con thoi, mỏ đường không gian, cho đến những mẫu đá mặt trăng mang về từ các sứ mệnh Apollo. Không nhiều nơi trên trái đất cho phép bạn chạm vào một mảnh vật chất đến từ thiên thể khác. Đó là trải nghiệm khiến Houston trở thành Space City đúng nghĩa. Sau hành trình ra ngoài không gian, chúng ta quay trở lại mặt đất. Nhưng Houston lại tiếp tục gây bất ngờ. Đây là một trong những thành phố đa dạng văn hóa nhất nước Mỹ. Hơn 100 ngôn ngữ được sử dụng. Cộng đồng nhập cư đến từ khắp nơi trên thế giới đã tạo nên bản sắc rất riêng. Sự đa dạng ấy phản ánh rõ nhất qua ẩm thực. Bạn có thể thưởng thức BBQ Texas truyền thống, Tex-Mex đậm chất miền Nam, hải sản vùng vịnh Mexico, và đặc biệt, một món ăn gần như chỉ Houston mới nổi tiếng, Việt Cajun Crawfish. Sau khi cộng đồng người Việt phát triển mạnh tại khu vực Houston, nhiều đầu bếp đã kết hợp kỹ thuật nấu hải sản Cajun của bang Louisiana với bơ, tỏi, ớt và gia vị theo khẩu vị Việt Nam. Kết quả là món tôm càng đất cây thơm đậm vị đã trở thành biểu tượng ẩm thực mới của Houston. Ngày nay, rất nhiều du khách tìm đến thành phố chỉ để thưởng thức hương vị độc đáo ấy. Houston còn có một nét văn hóa rất Texas. Houston Livestock Show and Rodeo. Đây là lễ hội rodeo lớn nhất thế giới, diễn ra nhiều tuần liên tục, thu hút hàng triệu lượt khách. Không chỉ có các màn cưỡi bò tót, đua ngựa, chăn nuôi, mà còn là một trong những chuỗi hòa nhạc có lượng khán giả đông nhất Bắc Mỹ. Lễ hội này phản ánh rõ cách Houston giữ gìn bản sắc cao bồi Texas dù đã trở thành siêu đô thị hiện đại. Điều thú vị là Houston không hề đánh mất thiên nhiên. Ngay giữa trung tâm thành phố là Buffalo Bayou. Con kênh tự nhiên này đã tồn tại từ rất lâu trước khi Houston hình thành. Ngày nay, người dân có thể chèo kayak, đạp xe hoặc đi bộ giữa những mảng xanh rộng lớn, trong khi các tòa nhà hiện đại vẫn hiện diện ngay phía sau. Sự cân bằng giữa đô thị và thiên nhiên khiến Houston mang một nhịp sống rất khác. Và nếu muốn cảm nhận Houston của thế hệ trẻ, West Houston là nơi không thể bỏ qua. Từng là bưu điện trung tâm, công trình này được cải tạo thành tổ hợp sáng tạo gồm khu ẩm thực, không gian nghệ thuật, sự kiện và sân thượng xanh, nhìn toàn cảnh thành phố. Đó cũng là hình ảnh tượng trưng cho một Houston luôn biết tái sinh từ chính quá khứ của mình. Dạo quanh thành phố, bạn sẽ còn bắt gặp hàng loạt bức tranh tường khổng lồ. Houston phát triển nghệ thuật graffiti muộn hơn New York. Nhưng thay vì sao chép, các nghệ sĩ nơi đây đã tạo nên một phong cách mang đậm màu sắc Texas và văn hóa Mỹ Latin.
Những bức tường ấy ngày nay trở thành điểm check-in nổi tiếng của thành phố. Nhìn từ vệ tinh, Houston có thể chỉ là một vùng đô thị rộng lớn của bang Texas. Nhưng khi hiểu sâu hơn, bạn sẽ nhận ra nơi đây đang làm những công việc mà rất ít thành phố trên thế giới có thể đảm nhận cùng lúc. Một trung tâm quyết định tương lai ngành năng lượng. Một trung tâm chữa bệnh hàng đầu thế giới. Một trung tâm điều khiển những chuyến bay vượt khỏi bầu khí quyển. Houston không nổi tiếng vì những ánh đèn rực rỡ. Houston nổi tiếng vì những điều âm thầm vận hành cả thế giới. Có lẽ đó mới là điều đặc biệt nhất. Một thành phố không cần phô trương, nhưng mỗi ngày lại góp phần thay đổi tương lai của nhân loại.